lại một em Ranger gắn thêm bình phù nữa. Bình chính nó có cái tấm lót này thì mình làm cái bình phù thì cũng sẽ có cái tấm lót. Cái góc này như đợt trước mình nói là nó vừa khít với một cái bình ắc quy, mình làm cho nó thành gắn được cái bình 100A luôn. Mình bắt lỗ zin hết, bên này cũng zin, có lỗ sẵn này, và bên ngoài cũng vậy. Thì bây giờ mình sẽ thao tác gắn nha. Mình đưa cái bát vào trước.